Đang nghe tim em bé. Hôm nay là được 17 tuần tròn, 17 week pregnant. 17 tuần mang bầu. Đang là buổi sáng, nghe tim đập rõ thế. Đập mạnh liên hồi. 144. 17 tuần mang bầu. Em của Dylan. Cứ dao động từ 140 mấy đến 160. Đấy. Vừa chuyển động đấy. Chuyển động cái chẳng nghe thì tim đâu nữa. Thôi xong rồi.